cái dĩa tàu hũ ki mình cuộn rong biển mình chiên nè các bạn. Ha. Đó, cái món này thì chúng ta sẽ để dành ăn chơi nha các bạn. Các bạn cũng có thể ăn với cơm ha. Bạn thấy ăn cũng rất là vừa ăn các bạn. Gia vị thì nó cũng đã thấm vô trong đó, vừa hòa quyện vô đó ha. Lại cái mùi rong biển đó các bạn. Rất là rất là lạ miệng. Này thì mình sẽ ăn kèm với lại dưa leo nè các bạn, rồi một ít ngò rai ha, cà chua ha. Đây thì mình chấm tương ớt. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp luôn cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là tàu hũ ki mình cuộn rong biển nha các bạn. Nguyên liệu của mình thì rất là đơn giản. Thì mình chỉ có là đây là một miếng tàu hũ ki tươi nè các bạn nha. Nhiều chỗ thì người ta còn gọi là phù trúc hoặc là cái dán đậu các bạn. Đây thì mình sẽ có là mấy miếng lá rong biển nè. Còn gia vị của mình thì đi kèm thì mình sẽ có là muối các bạn, đường, bột ngọt, và đây là một ít hành tây mình đã băm nhuyễn rồi nè các bạn. Các bạn mà nếu mà các bạn nhiều người mà không có ăn hành thì các bạn có thể dùng hành bơ rô nha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ thì trước tiên thì chúng ta sẽ xắt cái phần tàu hũ lá này ra nha các bạn. Tàu hũ kỳ này tươi này ra. Này mình chỉ ăn ít thôi cho nên mình sử dụng một miếng thôi nha các bạn. Nhà các bạn mà có muốn ăn nhiều thì các bạn có thể sử dụng nhiều hơn ha. Cái này mình chỉ sử dụng một miếng này 100g thôi các bạn. Mình sẽ xắt nhuyễn nó ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ cắt thêm một ít cái rong biển này nè các bạn, mình sẽ để vô đây luôn ha. Các bạn xào tàu hũ ki không thì nó đơn điệu quá, thấy nó không có hấp dẫn, không có bắt hết ha. Giờ mình sẽ cắt cái phần ít rong biển nè các bạn, mình sẽ thả nó vô luôn thì nó sẽ dậy lên cái mùi, nó sẽ thơm, nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Mình cắt mình sẽ trộn vô đây luôn. Rồi bây giờ mình đã cắt xong hai cái thứ này vậy nè các bạn. Giờ mình sẽ đem đi lên mình xào nha. Đó. Bắt cái chảo lên ha các bạn. Mình để cho cái chảo mình nóng, mình sẽ cho một ít dầu vô ha. Rồi bây giờ dầu của mình nóng ha, bây giờ mình sẽ cho vào đây cái phần củ hành này các bạn. Củ hành mình phi cho nó thơm nha các bạn. Vừa thơm thôi nha các bạn, đừng có để cho nó vàng quá. Giờ củ hành của mình nó đã thơm rồi đó các bạn. Mình sẽ cho hai cái phần này vô đây nha. Rồi mình cũng sẽ cho gia vị vô đây luôn. Muỗng đường nha các bạn. 1/4 muỗng cà phê muối. Và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt luôn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ xào ha. Các bạn xào cho nó
thấm các gia vị vô đây nha các bạn. Các bạn xào khi nào mà tới cái miếng tàu hũ ki của mình á, các bạn thấy nó mềm hơn ha, nó mềm rồi nó dai hơn thì mình sẽ tắt lửa. Mà cái này mình xào cũng mau lắm các bạn, mình chỉ xào khoảng chừng từ 5 tới 7 phút ha, là nó đã được rồi đó các bạn. Rồi mình xào như thế này nó đã được rồi nè các bạn, mình sẽ tắt bếp ha. Rồi các bạn cho nó vô một cái túi nha các bạn. Các bạn mà mình ép nó lại ha, đặng mình quấn cho nó dễ nha các bạn. Sẽ lấy nó ra nha các bạn. Các bạn lấy nó ra, các bạn để vô trong một cái túi ha, cái bịch đó, cái bọc đặng mà mình định hình cho nó tròn, đặng lát nữa mình cuốn cho nó dễ nha các bạn. Này các bạn, mình đã cho nó ra một cái bịch như thế này ha. Bây giờ các bạn có thể ép nó cho cứng như này các bạn. Ép cho nó thật cứng nha các bạn. Để một lát nữa mình định hình cho nó thành một cái khối ha. Nó khối gì nè. Nó cứng lại, là một lát nữa mình sẽ lấy nó ra đặng mà mình cuốn vô trong rùi biển á các bạn. Ha. Nó sẽ dễ hơn ha. Hoặc là các bạn ở nhà các bạn có bột bắp á. Bột bắp thì các bạn có thể trộn vô đây một ít để cho nó có tạo độ dính và nó nhánh dẻo hơn. Mình sẽ cuốn như thế này nó sẽ dễ hơn nha các bạn. Nhà mình thì nó đã hết rồi cho nên mình sẽ không để. Cuộn như thế này nè các bạn, mình cuộn như này lát ha, cho nó hơi nguội hơn á, cho nó tạo thành một cái khối như thế này nè. Mình cuốn cái phần rong biển. Rồi bây giờ nó mình đã tạo thành được một khối này nè các bạn ha. Đó, nó hơi nguội rồi. Giờ mình sẽ gói vô cái cuốn rong biển này của mình nha các bạn. Rồi bây giờ mình lại sẽ lấy một ít nữa bột nha các bạn. Hồi nãy mình quên giới thiệu với các bạn là bột ha. Thì mình sẽ lấy một ít bột để mình trét lên đây nè các bạn. Mình tạo cái độ dính lại trong cái miếng rong biển của mình, nó sẽ không có bị bung ra nha các bạn. Bạn sử dụng bột gì cũng được, tại vì mình chỉ làm cho nó dính cái phần này lại thôi, chứ nó không có để cho nó bung ra đâu các bạn. Thì mình sẽ cho nó lên đây. Rồi các bạn cuốn cho nó thật chặt ha. Này mình để hơi nhiều quá các bạn, cái nó bị nứt ra rồi. Các bạn quậy cái chén của bột của mình á, nó sền sệt thôi nha các bạn. Rồi đó các bạn, như thế này thì mình cũng có thể mình đem đi chiên được rồi đấy ha. Mình sẽ bắt cái chậu khác lên nha các bạn. Mình để dầu vô ha, để mình chiên nữa ha các bạn. Các bạn chế nhiều dầu hơn nhiều dầu một xíu nha. Cho dầu mình nó nóng mình chiên nó sẽ dễ hơn ha.
Rồi bây giờ các bạn có nghe dầu của mình nó đã sôi luôn ha, nó đã li ti rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái cuộn này vô nha các bạn. Cái này thì các bạn chiên rất là mau. Mình chỉ chiên trong chỉ cần mình chiên khoảng chừng 2 đến 3 phút là được rồi đó các bạn. Rồi nè các bạn, mình đã chiên nó được rồi nè các bạn ha. Các bạn chiên chỉ cần các bạn thấy cái lá rong biển của mình nó hơi sang ấy lại ha, nó hơi cứng lại là được rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt bếp nha.